nổi bật với cái thiết kế thông tầng, càng tạo cảm giác đã rộng lại còn thoáng hơn, rất là hợp với cả cái tính chất nghỉ dưỡng của công trình này. Thực sự bây giờ làm nhà không chỉ là tính đến yếu tố thẩm mỹ hay là công năng không thôi đâu, mà là còn phải liên quan đến yếu tố tâm lý học nữa, để làm sao cho mọi thành viên trong gia đình đều cảm thấy thoải mái nhất khi mà chúng ta về nhà. Điểm đặc biệt của công trình này là mình thiết kế được cái phần khoảng thông tầng lớn để đảm bảo sự kết nối giữa các tầng trên và tầng dưới, cũng như kết nối giữa các thành viên với nhau trong gia đình. Xin chào, chúng ta đang cùng quay trở lại với nhà ép. Mọi người có thấy ngày hôm nay trông anh Duy rất là bảnh, rất là diện không ạ? Sở dĩ như vậy tại vì ngày mai là ngày sinh nhật của anh Duy. Và nhân dịp này thì Khánh Linh cũng xin được chúc cho anh Duy tuổi mới mọi điều sẽ luôn được mọi thứ tốt đẹp nhất. Và nhân dịp này thì em và công ty cũng như là khán giả rất là muốn được tặng anh một món quà, đó chính là một buổi đi làm bình thường. Cảm động quá Khánh Linh ơi. Anh cũng phải xin là chân thành cảm ơn em, bởi vì món quà hết sức ý nghĩa, ngày sinh nhật vẫn phải đi làm nhỉ. Đúng rồi. Nhưng mà không sao hết. Mọi người có biết không, tại sao ngày hôm nay mình lại mặc một cái bộ trang phục như thế này? Thì cũng bởi vì là để nó xứng đáng với cả cái ngôi nhà ngày hôm nay. Thì đây, như mọi người thấy, đây là một công trình có thiết kế rất là đẹp, phải không ạ? Và công trình ngày hôm nay thì được thiết kế, thi công và hoàn thiện bởi Rilux, đã từng rất là nhiều lần xuất hiện ở trên sóng Nhà Ép rồi và cũng nhận được rất nhiều sự yêu thích của mọi người. Và bật mí cho mọi người nhé, công trình ngày hôm nay chúng ta được chủ trì phần thiết kế bởi kiến trúc sư Đoàn Vũ. Em chào anh. Em chào anh ạ. Xin chào Tiến Duy, chào Khánh Linh, chào các bạn. Rất vui khi các bạn đã đến với công trình của mình ngày hôm nay. Vâng, như mọi người thấy thì công trình ngày hôm nay hết sức đẹp. Công trình này nằm trong một dự án khá đặc biệt. Dạ. Và cái tổng diện tích ở khu vực này là 13 hectare. Vâng. Mà trong đó nó đặc biệt là có 98 căn đơn lập. 98 căn đơn lập. Dạ. Và cái mật độ xây dựng ở đây thì rất là thấp, dạ. 30%. Vâng, khi mà tụi em đến đây thì được biết đây là một căn đơn lập có hai mặt thoáng, hai mặt tiền nha anh nhỉ? Hai mặt tiền, 4 mặt thoáng. Do vậy là khi mà chúng ta đứng ở bên trong công trình này, nhìn ra bên ngoài thì đâu đâu cũng là những cái không gian xanh. Thì không biết là cái diện tích của công trình ngày hôm nay nó sẽ là bao nhiêu mét vuông vậy anh? Tổng diện tích của cái khu đất này là hơn 300 mét vuông, cụ thể là 320 mét vuông. Dạ. Và diện tích xây dựng của căn này là 120 mét vuông. Không gian sân vườn này thì với diện tích nó khá là rộng. Ở đây anh thiết kế là rất ít các cây lớn, bởi vì là bao quanh xung quanh khu vực này đã có các dự án đã có khá nhiều cây lớn rồi. Dạ. Cho nên ở đây chỉ tập trung vào các cây theo mùa, các nổi bật nhất là cái hồ cà coi nằm ở phía trước nhà mình như các bạn đang xem đấy. Và có rất là nhiều những cái khu vườn nhỏ ở xung quanh, phải nói là thiết kế rất là đẹp. Đây là một cái thiết kế rất là hay và em cũng có thấy là có hai chiếc cột được thiết kế theo kiểu Hy Lạp đúng không anh? Đúng rồi, tức cột Doric ở Hy Lạp. Quay trở lại không gian bên trong thì nơi mà anh em mình đang đứng chính là không gian phòng khách. Và theo như em quan sát thì không gian này được thiết kế rất nổi bật với cái thiết kế thông tầng, càng tạo cảm giác không gian này đã rộng lại còn thoáng hơn, rất là hợp với cả cái tính chất nghỉ dưỡng của công trình này. Đúng rồi. Công trình này là khi anh bắt đầu nhận là từ phần thô, tức là đã có thiết kế là phần thô của chủ đầu tư khu nhà thôi. Và sau đó bên anh sẽ lên lại layout và lên lại thiết kế tổng thể. Ở đây các bạn thấy là phân khu chức năng rất rõ ràng, từ phần sảnh, phần phòng khách và phần phòng ăn. Không gian nó khá là mạch lạc. Ngoài ra thì cái điều mà làm em rất ấn tượng ở trong không gian này đó chính là cách mà mình phối các cái vật liệu với nhau. Như ở đây chúng ta thấy là có nguyên một cái mảng tường được ốp đá anh nhỉ? Không biết đây là đá gì anh? Đá này là đá gốc của đá chất Thạch Anh, tức là mình gọi là đá quắc, và đá anh nhập của Brazil. Đá nhập Brazil, vâng. Trông cái vân đẹp nhỉ? Cái vân rất đẹp. Đúng rồi. Và quên mất là chưa hỏi anh Đoàn Vũ thì cái công trình ngày hôm nay chúng ta, anh lựa chọn là cái phong cách thiết kế là phong cách gì anh? Phong cách thiết kế của căn này thì mình cũng đã trao đổi với anh chị chủ nhà. Anh chị hướng theo một phong cách hiện đại và sang trọng. Thì ở đây như ngôn ngữ của mình gọi là modern luxury. Modern luxury, đúng. Phong cách này phải nói là luôn luôn đem lại cho những công trình một cái vẻ gì nó rất là đẹp nhỉ, nó rất là hiện đại luôn á. Thì lúc nãy Khánh Linh cũng có
em đang định hỏi câu đấy. Hỏi em là tại sao với công trình này, hỏi nhỏ thôi. Thì bây giờ em nhân tiện của anh ở đây thì em nhờ anh giải thích hộ Khánh Linh nhé. Là tại sao đối với công trình anh lại chọn cái gạch mà nó có vân mờ như thế này chứ không phải là men bóng để mà ốp ở dưới sàn ạ? Cái này mình phải nói một tổng thể một công trình. Tức là với một cái công trình cụ thể như này thì công trình này là mình đang chọn gạch một cái màu mà nó hơi trầm xuống một chút, tức là màu hơi ghi xám và nó không có độ bóng. Bởi vì ở đây là một không gian mà nó cũng tương đối nó vừa đủ thôi. Mình không muốn là tất cả những cái sự tranh chấp giữa cái vật liệu với nhau và ánh sáng với nhau. Thì ánh sáng này các bạn thấy là khi dùng đèn spotlight này thì nó dọi xuống dưới này, dọi xuống dưới nền và nó sẽ hấp thụ ánh sáng, nó sẽ không bị dường ánh sáng này vào mắt người, không mỏi mắt, và các vật dụng xung quanh của mình nó sẽ tạo ra cái sự mà nét hơn, cô đọng hơn cho nó không bị loãng. Đây cũng là cái sự quan trọng khi mà chúng ta nhận được những cái lời tư vấn của anh em kiến trúc sư nhỉ. Bởi vì nếu như không biết ấy, thì rất dễ là mình sẽ chọn gạch men bóng, và như anh có vừa giải thích là khi mà đèn chiếu xuống thì tất cả mọi thứ ở trong này, ví dụ như cái bức đá ở đằng sau này nó đã bóng rồi, bàn cũng bóng này, lưng mà của sofa lưng cũng bóng mà tất cả đều bóng lên thì rõ ràng là có sự tranh chấp anh nhỉ. Đúng rồi. Rất là hay, đó là một cái tip mà để mọi người lưu ý khi mà chọn các loại vật liệu ở trong nhà. Nhưng mà tốt nhất thì vẫn cứ nên nghe lời khuyên của các kiến trúc sư anh nhỉ. Khi mà đến với công trình này mình chia sẻ anh Đoàn Vũ thì cũng có tiếp thu được rất nhiều những cái kiến thức trong cái lĩnh vực thiết kế mà đôi khi anh em mình đi làm nghề review chưa biết được nhỉ. Với một cái gian căn diện tích ấy, mà nó vừa phải như thế này, đi vào đây có một khu thông tầng vừa đủ nhưng mà vẫn tạo ra một không gian rất là sang trọng, rất là rộng rãi và thoáng. Ở đây thì cũng là do cái cách mình bố trí, cái nhịp điệu kiến trúc. Thông thường các nhà mình làm một cái thông tầng ở sảnh, nhưng căn này thì mình chọn đúng cái trọng tâm ở giữa phòng khách để mình làm một thông tầng và nó kết nối với không gian ngoài vườn với những cái mảng kính lớn thì tạo ra một không gian thoáng và nó connect với nhau. Và cái điều nữa ấy, là mình nhấn mạnh ấy, là một cái căn thông tầng nó tạo hiệu ứng rất là tốt trong một cái ngôi nhà. Nếu mà có điều kiện làm ấy, đủ diện tích làm thì mình làm cái thông tầng, vì nó sẽ tạo ra cái sự kết nối giữa các thành viên trong gia đình với nhau, từ tầng trên tầng dưới nó không quá cách biệt. Đúng rồi. Mỗi khi mà đến với những công trình nào mà có không gian thông tầng là hầu như là đều làm cho anh em mình trầm trồ hết Khánh Linh ạ. Bởi vì là cái không gian thông tầng mang lại sự thông thoáng, cũng như là ở phía bên trên thì như công trình này là có một bộ đèn trùng rất là đẹp nữa, đúng không? Đây cũng là một trong những cái điểm nhấn rất là thú vị khi mà chúng ta ngồi ở trong cái không gian phòng khách này. Và không chỉ có phòng khách đẹp đâu mọi người ạ, mình quan sát thấy là ở trong cái công trình này thì không gian nào cũng đẹp ấy. Bây giờ anh em mình có thể sang khu bếp được không anh? Nhất trí. Và theo như quan sát của Khánh Linh thì căn biệt thự này có một cái layout rất là vuông vắn. Thế nên là những cái không gian ví dụ như là phòng khách này, phòng ăn hay phòng bếp thì đều được kết nối liên thông với nhau một cách rất là chặt chẽ. Và ngay phía bên cạnh phòng khách sẽ là khu vực bàn ăn như chúng ta đang thấy. Và vừa nãy thì em cũng có nghe anh Duy nói là đây là một căn biệt thự mang cái hơi hướng nghỉ dưỡng. Và cái điều này nó được thể hiện rất là rõ ràng qua việc là khu vực bàn ăn của chúng ta có 2 diện tường là toàn là cửa kính thôi. Thành ra là hôm nào mà đẹp trời, không phải là mưa như ngày hôm nay, chúng ta sẽ kéo rèm ra và có thể chiêm ngưỡng được khu vườn cũng như là cảnh quan rất là đẹp phía bên ngoài. Đón nắng, đón gió. Đúng rồi. Nhưng mà thực tế ra mà nói thì ngày hôm nay trong một cái ngày mà trời mưa thì anh thấy là khu vườn ở bên ngoài nó cũng rất là lãng mạn, nó có cái cảm giác gì đấy rất là thư giãn và dễ chịu. Đẹp kiểu khác. Mình nó đẹp kiểu khác, tức là mình ngồi ăn uống ở đây hay tiếp khách ở khu vực phòng khách kia là mình có thể nghe thấy tiếng nước chảy róc rách, rất là thú vị. Mà để có được cái không gian này thì chắc chắn là công lao lớn nhất là thuộc về đội ngũ kiến trúc sư của Lilac rồi anh nhỉ? Bởi vì như Khánh Linh nói là một cái không gian nó khá là vuông vức, nhưng thực tế với một cái không gian của căn này cái layout của nó khá là nhỏ theo kiểu nó góc cạnh, bởi vì thiết kế phía ngoài của nó theo thiết kế cổ điển, cho nên nó tạo ra một khoảng nhỏ. Thì các bạn thấy không gian vuông vức này cũng là do những cái góc nhìn theo cái diện, theo tuyến mà các bạn nên làm cái khai thác triệt để không gian để làm cái hệ tủ âm tường, để làm sao cái không gian của mình nó vẫn vuông vức và đảm bảo mà vẫn có để đồ được. Rồi. Tức là thực tế ra mà nói là cái layout ban đầu nó sẽ không vuông này, thấy không ạ? Và nó cũng sẽ có những cái ngách nhỏ, những cái mà ô chia nhỏ nhỏ ra đấy, thì bên Lilac đã phải làm lại hết những cái diện tường. Như em thấy tại sao nó lại vuông vắn như thế là bởi vì đây những cái tủ âm tường ở đây. Mà cũng phải công nhận đấy là cái chất liệu mà bên Lilac tư vấn cho gia chủ để ốp vào diện tường ở bếp này, ở khu vực phòng ăn này, nó rất đẹp, nó sang và nó hiện đại nhỉ. Cái vật liệu này là cũng chất liệu của mình là sơn thôi. Đấy, nhưng mà cái màu ấy, khi mình chọn màu sắc là nó sẽ là cũng tương đồng với cái màu tường, cho mình cảm giác cái diện là tường nó nhiều hơn, chứ không cảm giác đó là cái tủ. Bởi vì bản chất nó tủ âm tường mà, cái giấu đồ. Và
để mà có cái không gian sống mà lúc nào cũng gọn gàng ngăn nắp này thì rõ ràng là cái việc mà chúng ta có nhiều tủ là hết sức cần thiết anh nhỉ. Thì với khu bếp mà có nhiều tủ như này thì đấy mình sẽ có nhiều không gian chứa đồ hơn. Đây, quay trở lại với không gian bàn ăn này thì như mọi người thấy là bàn ăn cũng sẽ có đủ chỗ cho khoảng 8 người đến 10 người, bởi vì đây là em nghĩ là cũng là gia đình 2-3 thế hệ sinh sống anh nhỉ. Và trong khu vực bếp này thì khi mà Khánh Linh xăm soi một chút em mới thấy là bên Relax làm rất là kỹ, bởi vì họng gió điều hòa, ví dụ bên này tường trắng thì sẽ là để nguyên màu trắng như kia, còn bên này thì cũng đã được ốp gỗ rồi cho nó đồng bộ với cả thiết kế tổng thể. Em nói anh mới biết là đấy là họng gió điều hòa đấy, bởi vì là người ta làm nó rất là liền mạch với nhau, duyên, nó không bị kiểu tương phản quá. Đúng rồi ạ. Cái họng gió điều hòa cũng được làm bằng gỗ luôn. Tinh xảo thật. Cái phần này là mình cũng ra bài học rất nhiều công trình rồi. Vâng. Vì có những công trình mà khi người ta lắp điều hòa ấy, ngang thẳng xuống là sẽ có, ví dụ như bên này là cửa thổi thì người ngồi đấy rất là lạnh gáy, rất là lạnh. Cho nên là mình sẽ làm kiểu thổi ngang. Vâng. Và cửa thổi ngang thì không khí nó sẽ xuống từ từ và nó nhẹ nhàng hơn. Dạ vâng ạ. Đúng, cái này cũng là một trong những điều mà chúng ta nên lưu ý khi mà bố trí cái cửa gió điều hòa. Và tất nhiên rồi, nằm ngay cạnh khu vực bàn ăn cũng là không gian bếp của công trình ngày hôm nay mọi người ạ. Mọi người thấy bếp có đẹp không nào? Rất thông thoáng, bởi vì nó có nguyên một cái ô cửa kính rất là lớn để lấy ánh sáng tự nhiên ở bên ngoài vào. Bởi vì tất nhiên rồi, bếp thì luôn luôn là cái khu vực mà nó ẩm này, nó có mùi này đúng không? Mình nấu ăn, nấu nướng thì không tránh khỏi được. Và khi mà có nhiều ánh sáng ở bên ngoài chiếu vào thì nó cũng sẽ giúp cho khu bếp này nó thông thoáng hơn, nó sạch sẽ hơn. Mọi người thường cái quan niệm ấy là cái bếp là nấu mùi cho nên người cứ giấu nó đi. Đúng rồi. Thậm chí là người ta đóng nó vào, nhưng thực tế ở đây là với một không gian nó mang tính hiện đại, và nhất là theo thói quen sử dụng của những người hiện đại nữa, thì khu bếp nó nên mở ra thông thoáng, thì để thứ nhất là để tôn trọng những người nấu bếp, thứ hai nữa là những người nấu bếp người ta cảm nhận được không gian xung quanh, người ta cảm nhận được không gian nó nhiều hơn và nó tiện nghi hơn. Và đây cũng là một cái không gian lớn để nhìn ra một bếp ướt. Để khi mà giao tiếp nấu nướng với nhau, khi mà đông thành viên ấy, người ta cảm nhận được nhau. Có đôi khi người ta cảm nhận bằng cái ánh mắt này, bởi vì những đồ đạc rồi là mọi thứ, người ta sẽ có những cái sự mà giao tiếp nhau tốt hơn. Cái chia sẻ vừa rồi của anh Đoàn Vũ rất là hay nhé. Mọi người biết tại sao? Bởi vì là thực tế ra mà nói là đúng là từ trước đến nay là cái không gian bếp mặc dù là không gian rất là quan trọng, nhưng mà thường sẽ được bố trí ở một cái vị trí nào đấy nó rất là khuất trong nhà, vì người ta sợ là mùi này hay là sợ ảnh hưởng đến những không gian khác. Nhưng mà đối với những căn bếp hiện đại ngày nay ấy, là người thấy không, là trong bếp là đầu tư rất nhiều, thậm chí là rất nhiều tiền, rất nhiều công sức về cả thiết kế lẫn cả những cái thiết bị ở trong này nữa. Do vậy là tại sao mà chúng ta không tạo ra một không gian bếp mà nó thông thoáng để nó mang lại nhiều cảm hứng cho người đứng ở trong bếp nấu nướng, đúng không? Đứng ở trong bếp nấu ăn mà lúc nào cũng tối này, hay là bí này, hay là kiểu gọi là gây ra những cái mà khó chịu ấy, thì làm sao mình có thể tạo ra những món ăn ngon được, có thể chế biến được những món ăn ngon, đúng không? Đúng vậy, và tại vì thực ra người làm bếp cũng là làm một loại hình nghệ thuật mà. Và khi mà chúng ta trở về nhà ấy, thì cái điều quan trọng vẫn phải là các thành viên trong gia đình có thể gắn kết được với nhau hay không. Vậy nên là đây sẽ là một cái tip thiết kế rất là hay, mọi người có thể tham khảo nhé. Đúng rồi, và để có một cái khu bếp đẹp và chuẩn về mặt công năng thì cái vật liệu của nó cũng rất là quan trọng. Thì ở trong bếp này mọi người thấy là vật liệu mà anh Đoàn Vũ cũng như là Relax đã lựa chọn cho gia chủ nó cũng hết sức là đa dạng. Chúng ta có từ tự nhiên mặt bàn gỗ ở đây này, nó cũng mang lại những cái sự ấm áp và dễ chịu khi mà gia chủ ngồi đây ăn nhẹ nhá. Rồi bên này sẽ là đảo bếp thì nó lại là đá nhân tạo anh ạ. Đúng rồi, đá này thì nó rất là cứng chắc bền, cho nên là băm chặt hay là mình có nhỡ may mà đổ cà phê ra đây hay là các thứ này kia thì lau dọn với cả chùi rửa nó cũng rất là dễ. Rồi phía bên này nhá, thì em đoán không nhầm đây là cái vật liệu lacquer, dòng cao cấp nhất của An Cường thì phải anh nhỉ? Đúng rồi đấy. Bạn rất là tinh. Với cái chất liệu này thì như mọi người thấy là mình có thể khi mà đứng nấu ăn ở đây này, nhỡ mà tay không có bám dầu mỡ, mình sờ ở đây thì nó cũng sẽ rất là dễ lau chùi thôi, không vấn đề gì cả, đúng không? Đúng vậy. Thì cái cách mà lựa chọn vật liệu ở trong khu bếp này nó cũng rất là quan trọng. Nếu mà mình lựa chọn chỉ cần nhầm một chút thôi là cứ suốt ngày phải đi lau chùi này kia thứ thì cũng rất là mất công anh ạ. Đúng rồi, mình cũng không biết là các bạn, nhất là Khánh Linh đây có hay vào bếp hay không. Đấy, nhưng có mà đấy nếu mà có cái này em đính chính có đấy. Thế thì chắc chắn là các bạn mà khi đã mở công năng ở bếp ra thì mình nghĩ các bạn sẽ rất là quan tâm đấy. Bởi vì các công năng ở đây thì thiết kế theo đúng theo cái quy trình, đúng không? Quy trình, thói quen sử dụng của khách hàng, và theo cái nhân trắc học, sinh trắc học, tức là về chiều cao, về thuận tay trái, thuận tay phải, cúi lên cúi xuống. Tất cả những cái đấy nó đều được mình ghi chú rất tỉ mỉ để mình khi đưa vào thiết kế thì sử dụng nó sẽ thuận tiện hơn cho chính những người nấu bếp. Đúng rồi.
Cái giống như là cái phân tích của Khánh Linh mỗi khi mà bước vào bếp ấy là em nhớ là như này. Đấy, chúng ta đi chợ về đúng không? Thì ví dụ như là đồ ăn mang vào đây phân loại ra. Tủ lưu trữ bên này. Nếu mà cần thiết bỏ tủ lạnh thì đây, chỉ cần quay người sang đưa vào đây đúng không ạ? Đúng rồi. Còn nếu không á, ví dụ như là muối, mắm rồi các loại gia vị thì ở cất trong cái khay này anh nhỉ? Đấy, Đúng tức rồi. là cái quy trình mà chúng ta đứng ở trong này nó rất là dễ chịu và thoải mái, tức là chỉ một vài động tác xoay người thôi, không phải di chuyển nhiều, đúng không? Còn sau đấy nếu mà mình mà muốn sơ chế thực phẩm thì chỉ cần mang từ trong tủ lạnh qua, để sang bên này có chậu rửa ngay đây rồi. Đấy, sơ chế xong thì cũng chỉ cần bưng sang bên này là Chế bếp biến ở này, đây luôn, xong rồi chế nấu biến. này. Đấy, chế biến xong trước khi mang ra bàn ăn thì có thể lại quay sang bên này để Bắn đến đây soạn. để soạn trước, xong rồi mang ra bên kia phục vụ thực khách, chuẩn luôn nhỉ? Một quy trình rất là hợp lý. Và có một cái nữa là hôm trước em cũng có nói ở trên video rồi, nhưng hôm nay nhắc lại với mọi người một lần là có rất nhiều người là cũng không biết là nên để cái máy rửa bát ở đâu để cho nó thuận tiện, thì em luôn luôn tư vấn cho mọi người là nên để ở cạnh bồn rửa anh nhỉ, bởi vì Đúng đôi rồi khi mình trước khi mà mình cho bát đĩa ăn xong vào đây thì mình cũng phải tráng qua một lượt đúng không? Đúng rồi. Thì việc mà mình đặt ở ngay cạnh nhau này thì mình chỉ có tráng qua xong rồi mình đặt sang đây là rất là nhanh, chứ có một số công trình lại để ở ví dụ như ở bên này chẳng hạn cho nó đẹp, hay là để cho các thứ này kia thì tự nhiên mình lại mất một cái khâu quay người mang kia, xong rồi nước lại rớt ra sàn lại đi lau lại một lượt nữa thì rất là mệt. Anh cảm nhận ở đây là Tiến Duy rất là có kinh nghiệm, chắc là ở nhà hay rửa bát. Ở nhà cũng phải hay rửa bát thật anh ạ, nhưng mà cũng cộng với cả việc là mình cũng được đi nhiều công trình rồi, cũng được nghe các anh chị kiến trúc sư chia sẻ, nên là đấy cũng là những cái thông tin hết sức là hữu ích mà em muốn chia sẻ lại với cả những khán giả đang theo dõi Hình Nhà Ép thôi. Biết đâu sau này mọi người có nhu cầu xây dựng nhà cửa thì cũng có những cái mà định hình sẵn ở trong đầu rồi, để mà mình tránh mắc phải những cái mà nhầm lẫn đáng tiếc anh ạ, rồi lại phải sửa mệt lắm. Tạm chia tay với khu vực bếp thì khi mà bước sang khu vực này ấy, thì em mới nhớ ra là lúc đầu chương trình em có thắc mắc là không biết trong căn biệt thự này thì thang máy để ở đâu. Hóa ra là thang máy được giấu một cách rất là duyên dáng đằng sau bức vách gỗ mà được thiết kế sóng sóng như thế này, rất là duyên. Vì cái khu vực này nó là cái khu vực hành lang của thang máy, cho nên là khi mà mình bước ra thang máy thì mình muốn có một cái khoảng trang trí nó đẹp, nhưng vì cái hành lang mình nó hẹp quá, mình không đặt console, không bức tranh được, cho nên là mình sẽ nhấn nhá vào những cái mảng và cái focus ấy, nó phải chấm vào những cái điểm nhìn của mình, nó phải chấm vào những cái mảng này. Và cái thang máy này không chỉ hay ho về cái chuyện là vị trí của nó đâu, mà cái thiết kế của nó cũng rất là đẹp nha mọi người nhé. Mặt sau này là kính và thang máy này cũng là thang lồng kính luôn. Cái màu sắc của thang rất là đẹp. Đây là inox xước màu vàng hồng ạ. Đúng rồi, màu sâm panh. Dạ. Thì cái thang máy này, bởi vì mình chọn thang kính, bởi vì ở đây cũng là do cái cảm nhận, thói quen của gia đình. Bởi vì nhiều người ta không muốn thang máy kín vì cảm nhận ở trong nó sợ cái khoảng hẹp ấy. Đúng rồi ạ. Đấy, thì ở đây người ta mở kính, mà nhất là cái khoảng đằng sau ấy, cái khoảng đằng sau khi người ta mở ánh sáng hết ra thì người ta cảm nhận số tầng tốt hơn. Ví dụ người già nhé, trẻ con mình đi người ta mình cảm nhận là từ tầng này tầng kia, người ta không sợ sệt nữa. Đây đúng là một điểm rất là hay. Thực sự bây giờ làm nhà không chỉ là tính đến yếu tố thẩm mỹ hay là công năng không thôi đâu, mà là còn phải liên quan đến yếu tố tâm lý học nữa, để làm sao cho mọi thành viên trong gia đình đều cảm thấy thoải mái nhất khi mà chúng ta về nhà. Và tạm bước qua khu vực này thì đây là phòng kho đúng không ạ? Đây là cái phòng vệ sinh em ạ. Thế phòng này đấy đúng không? Em cảm nhận là cái khoảng này nó rất là phẳng, bởi vì ở đây sử dụng cái cánh cửa âm tường. Thì cả một diện thôi. Hệ cửa dấu khuôn này, đằng sau này sẽ là phòng vệ sinh. Tay khóa là biết đây trong phòng vệ sinh mà vào. Vâng. Mà em thấy là bố trí phòng vệ sinh ở đây thì cũng rất là hợp lý, vì là nó cũng nằm ở sau cái vách này, cái vách ngăn này, thì rõ ràng là khi mà chúng ta đang ngồi tiếp khách ở ngoài mà có người cần phải đi vào sử dụng phòng vệ sinh này thì nó cũng sẽ rất là riêng tư nhỉ, tạo cảm giác thoải mái hơn, rất là duyên thật sự. Cách bố trí cái không gian ở dưới tầng 1 này đúng thật là nó hợp lý thật mọi người ạ. Ở đây sẽ là cái sảnh ra vào này, lúc nãy mình chưa kịp giới thiệu, nhưng mà cái phần sảnh này cũng rất nhiều những cái điểm thú vị nhá. Đầu tiên là vật liệu ở đây là nguyên một cái mảng tường bên này ốp gỗ tối màu, cho nên là bước vào trong cái nhà này là thấy ngay cái cảm giác nó sang trọng. Như ở đây thiết kế thì như anh vẫn nói, khi chia ra cái khoảng không gian ấy, thì mình phải phân bố không gian làm sao, quy hoạch làm sao để cho nó mạch lạc. Ví dụ ở đây khi bước vào nó là một cái tiền rảnh rất là lớn, nó rộng và nó tạo một cái cảm giác là chào đón. Sau đó tới một không gian khác, cái layout ấy mà thiết kế mà khi mở cái vào phòng khách luôn
thì đúng là một cảm giác thì nó cũng hơi bị lộ quá, đúng cảm giác rồi, nó mất cái sự riêng tư, không đẹp. Nhiều khi mình đang tiếp khách tự nhiên có người mở cửa bước thẳng vào cái chỗ mình đang ngồi thì nó cũng sẽ gây ra những cái sự bất tiện nhỉ. Cho nên bắt buộc nó phải có những không gian đệm này. Chỉ trừ là những công trình nào mà thực sự là cái diện tích nó quá là eo hẹp thì mình không thể làm được, nhưng nếu mà những công trình nào mà có một chút cái khoảng diện tích để mà làm sảnh đón tiếp như thế này thì là vẫn nên làm anh ạ. Chưa kể là ở cái phần sảnh này, ngoài chuyện là nếu như mà mùa xuân để cây đào, mùa Noel thì để cây thông ở đây, hay đúng không? nhỉ? Rất là hay ra thì ở đây này chúng ta sẽ còn có rất là nhiều những cái đồ decor nó mang lại cho ngôi nhà có một cái gì đấy nó rất là nghệ thuật nhỉ. Ở trong cái công trình ngày hôm nay thì có một điều đặc biệt nữa và em vừa mới phát hiện ra, đó chính là với những cái ngôi nhà mà có quy mô lớn như hiện nay thì việc mà được trang bị hệ thống Smart Home là rất cần thiết anh nhỉ, để nó giúp mình gọi là tiết kiệm thời gian, đỡ phải di chuyển từng cái khu vực một để mình bật đèn hay là mình đóng rèm hay là mình bật điều hòa, đúng không? Thì đây nó thể hiện hết qua cái bảng điều khiển này, và bên Rilux ấy, người ta làm rất là kỹ khi mà có một cái hình ảnh ở đây mô phỏng thực tế theo cái căn phòng, cho nên là khi mà chúng ta sử dụng những cái tính năng như là tắt mở đèn hay điều chỉnh rèm ở trong này nó cũng hết sức là dễ chịu thôi, ai cũng có thể là thao tác được, kể cả người cao tuổi. Đúng rồi, hay là khách mới đến chơi nhà nhìn vào đây là cũng có thể thao tác được ngay. Em quên mất là chưa hỏi anh là căn này thì là có bao nhiêu phòng ngủ anh nhỉ? Căn này thì có 4 phòng ngủ. 4 phòng ngủ, chắc là được bố trí hết ở trên cho riêng tư đúng không anh? Đúng rồi. Vâng, vậy thì bây giờ không biết là có được lên tham quan các phòng ngủ? Có chứ, mời mọi người đấy. Cảm ơn anh. Anh em mình đi thang bộ nhé, không đi thang máy nhé. Dạ vâng để mình cảm nhận từng cái góc một. Vâng. Thì ở đây là một cái phần thang bộ. Thang bộ thì với nhiều người ta cũng nghĩ là phải có thang máy rồi thì không cần phải chú trọng thang bộ nữa. Nhưng với cá nhân của anh ấy, thang bộ đôi khi nó là những cái mà điểm nhấn, điểm trang trí và cũng là một cái lối giao thông rất là quan trọng để đi dẫn lên các tầng. Cái thang bộ ở đây thì khi anh làm cái sảnh lớn, làm một cái bậc dưới lớn này, có các khe đèn sáng này, và đây cũng là những cái điểm mà nó mở ra phía ngoài nữa, thì thang bộ nó vừa thông thoáng, nó vừa tạo cái đường dẫn tốt. Đấy, và nó tạo một cái không gian trang trí luôn cho toàn bộ cái khu vực phòng khách của mình. Vâng, em hoàn toàn đồng ý với quan điểm vừa rồi của anh Đoàn Vũ, bởi vì sao? Vì là thường nếu như mà giả sử thôi nhá, cái này là giả sử thôi, mình mà là chủ nhân của ngôi nhà này đi, thì khi mà mình trở về nhà ấy, nếu mà mình chỉ cần lên tầng 2 thôi thì chắc chắn em sẽ sử dụng lối thang bộ, bởi vì đợi thang máy có khi lâu hơn thang bộ mà anh em mình còn trẻ mà, đúng không? Đi mấy bước lên tầng 2 thì tại sao không đi thang bộ, và thang bộ lại còn đẹp như thế này nữa nhỉ? Mọi người thấy không, là thang cũng được thiết kế rất là ý tứ và rất chu đáo khi mà có nguyên cả một cái ô cửa kính lớn như thế này để lây ánh sáng, cũng như là có rèm che nắng này, thì khi mà chúng ta di chuyển ở cái không gian cầu thang này thì cũng sẽ không lo là thiếu ánh sáng, và thậm chí là kể cả buổi tối hay ban ngày cũng không cần thiết phải bật quá nhiều đèn để mà di chuyển lên nhỉ. Chưa kể là cái kích thước của thang cũng rất là tiêu chuẩn, cái này thì là sách giáo khoa rồi, cho nên là hai người dìu nhau lên vẫn thoải mái, không vấn đề gì cả, đúng không? Chiều cao bậc cũng rất hợp lý luôn. Đúng rồi. Đây bây giờ thì anh em mình đi thử đi nhỉ. Em mời anh người nhé. Dạ, anh cứ tự nhiên nhé. Bước lên trên tầng 2 thì lối hành lang này sẽ giúp kết nối 2 phòng ngủ của các con của gia chủ, và như góc này thì em thấy được decor một cách rất là đẹp mắt với những cái vật liệu mang tính phản chiếu, ví dụ như là cái gương màu trà phía trong này, tạo cảm giác cái không gian khi mà chúng ta bước từ cầu thang lên nó vừa đẹp hơn, nó vừa rộng hơn và nó cũng bớt nhàm chán hơn nữa. Và nếu như mọi người thấy góc này đã là rất đẹp rồi ấy, thì chưa hết đâu nhá. Bên này ấy, theo như Khánh Linh vừa đi lên ngó trước một chút ấy, thì trong này còn có một phần công năng rất là hay mà mình đảm bảo là những người mà sắp đến giờ đi ngủ này, hoặc là đang ngồi làm việc trong phòng mà tự nhiên khát nước ấy, đảm bảo là sẽ thích. Đó chính là đây, máy lọc nước trong ngăn kéo này. Thực sự đây là một cái thiết kế rất là lợi hại của Rilux khi mà đã rất là quan tâm đến những cái nhu cầu của các thành viên trong gia đình. Đó, rất hay. Ngay khi vừa bước vào thì Khánh Linh đã phát hiện ra một cái cách xử lý không gian phải nói là không khen không được. Khi mà góc này nhá, bình thường trong phòng ngủ ấy, mọi người sẽ thường đặt bàn trang điểm này, bên này thì sẽ là tủ quần áo này, và thường cái diện tường này là mọi người sẽ kệ luôn, sẽ bỏ quên. Nhưng mà khi em bước vào đây em đã nhận ra là Rilux cũng như là các kiến trúc sư đã khéo léo thiết kế một cái hệ cửa với kính hộp này, bên trong có rèm, để khi nào chúng ta cần không khí, cần ánh sáng tự nhiên, cần cái sự thông thoáng thì sẽ mở cửa này ra, đảm bảo là góc này sẽ không biến thành góc chết. Rất hay. Đúng rồi, em thấy ở đây không gian nó cũng hơi khiêm tốn một chút. Cho nên là các vật liệu ở đây anh làm các cửa kính là các cửa tủ bằng cánh kính, tất nhiên cánh kính màu trà thôi để nhìn nó không rõ thôi, nhưng mà nó đầy đủ các phụ kiện này, rồi đầy đủ những cái công năng của nó.
và nó tạo cho không gian của mình nó đặc rỗng rõ ràng và nó rộng hơn ấy. Rất hay. Và đằng sau cánh cửa giấu khuôn này nhá, em không cần mở em cũng đoán được, đây chính là phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín. Và trong phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín này thì ngoài chuyện thiết kế đẹp ra, chắc chắn rồi, trang thiết bị được bố trí một cách rất là đầy đủ và khoa học. Nếu những không gian bên dưới được sử dụng những cái loại vật liệu tạo cảm giác mạnh mẽ hơn, cá tính hơn với những cái tông màu trầm hơn, thì lên trên này em thấy là bên anh cũng có cái sự thay đổi một chút về mặt thiết kế. Đầu tiên là sàn thì có được ốp gỗ xương cá tạo cảm giác phòng rộng hơn và cũng ấm cúng hơn, ấm áp hơn, phù hợp với không gian phòng ngủ. Và cái tông màu thì cũng tươi sáng hơn. Đúng rồi em ạ. Vì ở đây các bạn thấy là không gian hành lang vào tương đối không gian nó cũng không quá rộng, và cho nên là khi mà trong thiết kế anh sử dụng nhiều những cái góc bo tròn nhiều hơn, kể cả phần đầu giường cũng thế, thì không gian của mình kết hợp với những màu ánh sáng trắng tạo ra không gian của mình nó sẽ rộng hơn. Tất nhiên ở đây là anh thấy điểm nhấn nhất là cái khu thông tầng, nhìn ở dưới lên thì mình sẽ nhìn thấy một số những vật liệu. Thì ở đây anh cũng nhắc lại một số vật liệu với nhau, vì trong thiết kế nội thất là thì nó không, khi mà connect với nhau mình không quá tách biệt màu sắc thì nó sẽ nhấn nhá một chút, từ màu trắng, màu gỗ này và cũng là những cái màu khu đầu giường này, để nó tạo một cái sự liền lạc cho các không gian trên và dưới. Dạ vâng, đây cũng chính là cái tính kết nối trong ngôi nhà của mình mà anh đã nói phần đầu chương trình. Và khi mà em đứng ở đây, khi mà gia chủ cũng thế, mình kéo rèm ra thì có thể quan sát được không gian bên dưới này, cũng như là quan sát được phòng ngủ bên kia luôn. Không biết là phòng ngủ bên kia có gì nhỉ? Phòng ngủ này có gì à? Phòng ngủ này thì tất nhiên rồi, chúng ta sẽ có đầy đủ từ giường, tủ này, bàn làm việc, bàn trang điểm, và đặc biệt là vẫn có đầy đủ ánh sáng. Cũng như là có một cái chi tiết rất hay mà Khánh Linh cũng như là anh Đoàn Vũ vừa giới thiệu cho mọi người, đó chính là cái tính kết nối. Thì ở phòng ngủ này chúng ta có thể nhìn xuống dưới không gian phòng khách, phòng ăn, phòng bếp, hoặc nhìn sang phòng ngủ bên kia, nhưng mà khi cần thì yếu tố riêng tư vẫn có thể được đảm bảo một cách rất là tuyệt đối. Khi mà chỉ cần kéo rèm này thôi là chúng ta sẽ có một cái không gian để nghỉ ngơi, phải nói là nó mang lại không khí rất là thoải mái. Và ở trong công trình ngày hôm nay không chỉ là có 2 phòng ngủ này đâu mọi người ạ, sẽ còn có những phòng ngủ khác rộng hơn, to hơn ở tầng trên, mà ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau khám phá nhé. Đây là phòng ngủ master, và không gian đầu tiên mà chúng ta có thể tiếp cận đó chính là khu vực tủ quần áo này, bàn trang điểm, kết hợp với cả, theo như em đoán, đây là một cái vách, phía trước sẽ có tivi. Đúng rồi. Và em cá chắc luôn là em đúng. Và đây là một cái khu vực mà em đánh giá rất là đa năng, khi mà chúng ta có thể ngồi đây để trang điểm này. Trên này cũng có rất là nhiều những cái hộc, những cái ngăn và những cái tủ để chúng ta có thể để những cái món đồ của mình vào, đảm bảo là không gian luôn luôn được sạch sẽ và gọn gàng ngăn nắp. Đây là những cái đợt mà anh để là túi xách này, đấy, hoặc là khi anh chị bước từ ngoài cửa vào đi về thì có thể để những cái đồ ở đây trước khi thay quần áo, thì nó sẽ dễ dàng hơn. Đó. Thì đây cũng là một cái hệ tủ, nó cũng là kính, nó khá đầy đủ, bên trong nó có các tủ phụ kiện, ngăn kéo để quần, để áo, nó cũng rất là đầy đủ. Và vách bo tròn này rất là mềm mại, duyên dáng, sẽ giúp chúng ta ngăn cách không gian phía bên phòng thay đồ và không gian bên giường ngủ một cách rất là hợp lý. Và ánh sáng trong này thì em cũng đánh giá rất là cao, khi mà mọi thứ đều rất là dịu dịu này, nhẹ nhàng, tạo cảm giác thư giãn, thực sự là một cái không gian để nghỉ ngơi. Đấy, như anh nói là những cái không gian nó hơi hẹp thì người ta thường là hay bo tròn những cái góc cạnh lại để tạo một cái cảm giác là nó nhẹ nhàng hơn, chứ nó không bị góc cạnh nhiều quá. Và ngay cả cái phần trần ánh sáng đấy, ở đây anh sử dụng nhiều ánh sáng, tạo ánh sáng giả lập thôi, tức là ánh sáng không trực tiếp mà ánh sáng nó sẽ đi quanh cái trần và nó hắt lên và hắt xuống. Như thế thì không gian nó thư thái, nó nhẹ nhàng hơn và đúng kiểu nghỉ ngơi hơn. Dạ vâng, em thích ánh sáng kiểu này, nó cứ dịu dịu, trông nó sang sang ấy. Và nhắc đến yếu tố sang trọng ấy, thì thực sự là phải nhắc đến cái sự kết hợp vật liệu rất là khéo léo trong không gian phòng ngủ này. Như mọi người đang thấy thì đằng sau phía đầu giường, cái đầu giường này chất liệu cũng hay nha, đằng sau là da và mặt trước thì là nỉ rất hay. Và đằng sau này thì là những cái bức vách được thiết kế một cách rất là khéo léo, làm sao mà đạt được một cái độ cong trông nó mềm mại, và có những cái loại vật liệu kết hợp với nhau, ví dụ như là vải này, rồi là inox này. Và không chỉ có vậy đâu, trong phòng ngủ master chắc chắn rồi, không thể không nhắc đến phòng tắm, phòng vệ sinh khép kín là một không gian cực kỳ quan trọng. Và đằng sau hệ cửa trượt lấp lánh rất đẹp này thì chúng ta sẽ có một không gian để xem được thiết kế như thế nào đây ạ. Không gian phòng tắm, phòng vệ sinh này thì thực sự là sẽ mang lại cho gia chủ cảm giác tiện nghi và thoải mái một cách tối đa, khi mà chúng ta sẽ có bồn rửa đôi này, gương lớn này, bên này thì là bồn tắm lớn như mọi người đang thấy.
Khu vực bàn cầu cũng như là sen tắm đứng thì được thiết kế một cách rất là khoa học khi mà được tách riêng ra, và phía bên ngoài cũng có một cái lớp cửa kính. Đó, và không chỉ có vậy đâu, có 2 ô thoáng để đảm bảo là trong phòng tắm luôn luôn được sạch sẽ và khô ráo. Ở đây thì tất cả những cái không gian mà mình thiết kế ra ấy, thì những cái công năng và những cái tiện nghi là mình đặt lên hàng đầu. Dạ. Ngoài bố trí không gian đẹp ra, ví dụ ở đây các bạn thấy là có những cái hộc để đồ này, hộc để đồ, những cái tủ quần áo mình để quần áo cũ này, treo khăn này, cũng như là những cái hộc mà để các sữa tắm này, rồi dầu xả vân vân. Dạ vâng. Đó, tất cả những cái khu vực này mình đều làm âm hết, chứ mình không dùng cái phụ kiện thứ ba, bởi vì như thế này thì nó sẽ dễ vệ sinh, dễ lau chùi và dễ thao tác hơn cho khách hàng. Thì ở đây mình cũng sử dụng một cái ngôn ngữ thiết kế là nó cũng rất là sáng sủa, sạch sẽ và nghỉ dưỡng thôi. Ở đây toàn bộ ốp bằng vách đá, là vách đá từ đầu đến cuối, vách đá này vách đá nhân tạo của Vickostone. Đấy, tức là để tạo cảm giác ít mạch hơn và các vân của nó nhẹ nhàng hơn. Đấy, kết hợp với cả cái sàn ấy, màu trầm xuống một chút để mình cảm giác nó không bị trắng quá. Giống như ngày xưa mọi người hay gọi là tra tấn trắng đấy, tức là vào một phòng trắng rất là sợ. Đấy, thì cái này nó kéo xuống vào không gian của mình thì nó sẽ bị cảm giác nhẹ nhàng hơn. Đặc biệt ấy, là khi chọn cái vật liệu mà màu trắng nhiều quá ấy, thì không được bóng, bởi vì bóng là một cái rất nguy hiểm, cho nên ở đây mình dùng một không gian cho dù sáng nhưng mà nó không tạo cái cảm giác chói mắt. Nhẹ nhàng. Dạ vâng, đây là những cái bí quyết phải nói là cực kỳ hay và thú vị. Nếu như mọi người mà đang nghiên cứu trong cái công trình của mình thì có thể tham khảo nhé. Nhất là những cái ví dụ như là chọn vật liệu ốp tường, làm sao để cho chúng ta có cái cảm giác thoải mái, sạch sẽ nhưng mà không có bị quá đà, thì đấy, có thể tham khảo cái vật liệu là Vickostone này, đá khổ to, rất là đẹp. Không có nhiều vân, không có nhiều mối nối nhá, không có tạo cảm giác là nó bị gai gai mắt ấy. Đúng rồi. Và vừa rồi chúng ta đã vừa cùng nhau tham quan, review và trải nghiệm tiếp tục là một công trình nữa của Rilux tại Vinhome Green Village, đúng không? Khánh Linh cũng như là mọi người ngày hôm nay chắc hẳn đã thấy được đây là một công trình phải nói là được thiết kế theo phong cách modern luxury với rất nhiều điều hay ho và đặc sắc mà mình nghĩ là thông qua chương trình này thì mọi người cũng có thể là có những cái tip thiết kế để mà áp dụng vào trong công trình sắp tới của mọi người. Khánh Linh không biết là em thấy sao về công trình lần này của anh Đoàn Vũ cũng như là Rilux? Khánh Linh thấy là đúng là những công trình của Rilux thì dù là công trình nào cũng vậy, đều rất đẹp và đều được thiết kế một cách rất là bài bản và chỉn chu. Và không chỉ có vậy, thực sự là ngày hôm nay sau khi đã đi làm khoảng 5 năm rồi, nhưng mà đến ngày hôm nay cũng có những cái kiến thức mà em mới được anh Đoàn Vũ chia sẻ. Rất là mở mang, rất hay. Và có một điểm nữa mà mình nhận thấy là hầu như những công trình của Rilux thì đều thể hiện được cái cá tính của gia chủ, đúng không? Mình đến là mình thấy là chủ nhà nào cũng rất là chỉn chu và thực sự là có gu. Rất cảm ơn anh Đoàn Vũ ngày hôm nay đã tiếp tục gửi đến các khán giả của Nhà Ép một công trình hết sức đặc sắc và có nhiều điều để mà chúng ta có thể ứng dụng được. Cảm ơn anh. Cảm ơn mọi người nhé. Em cảm ơn anh. Hy vọng là trong thời gian tới thì Rilux và anh Đoàn Vũ sẽ có thêm nhiều công trình đẹp để có thể là tiếp tục giới thiệu tới các khán giả của Nhà Ép. Xin được hẹn gặp lại anh cũng như là Rilux ở trong những chương trình tiếp theo ạ. Cảm ơn mọi người. Rất là cảm ơn các khán giả của Nhà Ép ngày hôm nay đã bớt một chút thời gian quan tâm theo dõi, lắng nghe những chia sẻ của anh em mình, và hy vọng là trong thời gian tới thì chúng ta sẽ gặp lại nhau với rất nhiều công trình hay và đặc sắc hơn nữa. Và trong thời gian chờ đợi thì nhớ đăng ký subscribe không chỉ là Nhà Ép mà còn cả Rilux và anh Đoàn Vũ nữa nha. Vẫn như thường lệ, bây giờ xin chào, cảm ơn và hẹn gặp lại. Bye bye. Bye bye.